Kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình Mừng Xuân Mới của Đài Truyền thanh Truyền hình Sơn Hòa. Chương trình hôm nay gồm có những nội dung như sau. Thư chúc mừng năm mới của Huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, huyện Sơn Hòa gửi đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong toàn huyện nhân dịp đón Tết cổ truyền dân tộc. Tiếp đến là không khí lễ chào cờ đầu năm mới được diễn ra sáng nay ở các địa phương trong toàn huyện. Cuối chương trình là nội dung cuộc trao đổi giữa phóng viên Đài Truyền thanh Truyền hình huyện với Bí thư huyện ủy Võ Đức Thơ về những nét nổi bật trong công tác xây dựng Đảng năm 2016 và định hướng năm 2017. Thưa quý vị và các bạn, mở đầu chương trình hôm nay, mời quý vị và các bạn nghe đồng chí Nay Bờ Lung, Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Hòa, đọc thư chúc mừng năm mới của huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, huyện Sơn Hòa gửi đồng bào, cán bộ chiến sĩ trong toàn huyện nhân dịp đón Tết cổ truyền dân tộc. Thưa đồng bào, cán bộ, chiến sĩ thân mến, nhân dịp năm mới năm 2017 và đón Tết Nguyên đán Đinh Dậu, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Sơn Hòa thân ái gửi đến đồng bào, cán bộ, chiến sĩ, gia đình thương binh, liệt sĩ, người có công với nước, các cụ phụ lão, các cháu thiếu niên, nhi đồng, bà con huyện Sơn Hòa đang sinh sống trong và ngoài huyện lời chúc mừng năm mới, sức khỏe, hạnh phúc và thành đạt. Năm 2016 là năm có nhiều sự kiện chính trị quan trọng. Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021. Năm đầu thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2016-2020 theo nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Sơn Hòa lần thứ 11 nhiệm kỳ 2015-2020. Tuy điều kiện thời tiết khắc nghiệt nắng hạn, mưa lũ kéo dài ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân, song được sự lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ, Thường trực huyện ủy, Thường trực Hội đồng Nhân dân huyện cùng với sự phối hợp của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các hội đoàn thể huyện, Ủy ban nhân dân huyện đã tập trung chỉ đạo các ngành, đơn vị địa phương và nhân dân toàn huyện triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ năm 2016. Hầu hết các chỉ tiêu chủ yếu đều đạt và vượt so với nghị quyết đề ra. Tình hình kinh tế xã hội của huyện ngày càng phát triển, đời sống của nhân dân được cải thiện và nâng cao, cơ sở hạ tầng được tiếp tục đầu tư xây dựng, các lĩnh vực y tế, văn hóa, giáo dục có chuyển biến tích cực, các chính sách, chế độ đảm bảo an sinh xã hội được thực hiện kịp thời, đúng đối tượng. Xã Sơn Hà đã được Ủy ban nhân dân tỉnh công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới. Quốc phòng an ninh trên địa bàn ổn định và giữ vững. Tổ chức thành công cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021. Huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện biểu dương, ghi nhận sự nỗ lực, đóng góp của các tầng lớp nhân dân, của cán bộ, chiến sĩ toàn huyện đã góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, đảm bảo quốc phòng an ninh năm 2016. Thưa đồng bào, cán bộ chiến sĩ thương mến, năm 2017 là năm thứ hai triển khai thực hiện các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội đại biểu Đảng bộ huyện Sơn Hòa lần thứ 11 nhiệm kỳ 2015-2020 và nghị quyết về nhiệm vụ kinh tế xã hội an ninh quốc phòng năm 2017 tại kỳ họp thứ tư của Hội đồng Nhân dân huyện khóa 10 nhiệm kỳ 2016-2021. Với những kết quả đã đạt được trong các năm qua, toàn đảng bộ, toàn dân, toàn quân trong huyện nhà quyết tâm giữ vững truyền thống đoàn kết, vượt qua khó khăn, thách thức, nêu cao ý chí tự lực, tự cường, tập trung mọi nguồn lực cho đầu tư phát triển, không ngừng nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân. Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết Trung ương 4 khóa 12,
về tăng cường xây dựng chỉnh đốn đảng, ngăn chặn sự đổi lùi về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự chuyển biến, tự chuyển hóa trong nội bộ gắn với việc thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, thực hiện có hiệu quả kế hoạch số 93 của Ban Thường vụ Huyện ủy về triển khai xây dựng mô hình cơ quan, đơn vị giúp đỡ thôn buôn đặc biệt khó khăn và khó khăn, cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức giúp đỡ hộ nghèo, đẩy mạnh công tác cải cách hành chính, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước, củng cố quốc phòng, giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, đẩy mạnh tiến độ thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới, kiên quyết phòng chống tiêu cực, tham nhũng, lãng phí, thực hiện tiết kiệm, phấn đấu thực hiện đạt và vượt các chỉ tiêu nhiệm vụ kế hoạch năm 2017. Mừng xuân mới, toàn đảng bộ, toàn dân, toàn quân quyết tâm vượt qua khó khăn, thử thách, đóng góp sức lực, trí tuệ, ra sức thi đua yêu nước, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm 2017, từng bước xây dựng quê hương Sơn Hòa ngày càng giàu đẹp. Chào thân ái. Quý vị và các bạn thân mến, sáng nay mùng 1 Tết, các địa phương trong toàn huyện đã tổ chức lễ chào cờ đầu năm mới. Đông đảo cán bộ chiến sĩ và nhân dân đến dự. Sau đây là phản ánh của phóng viên chương trình. Đến dự lễ chào cờ đầu năm mới tại trụ sở Ủy ban Nhân dân thị trấn Củng Sơn, có đồng chí Võ Đức Thơ, tỉnh ủy viên, bí thư huyện ủy, chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện, các đồng chí nguyên lãnh đạo huyện đang sinh sống trên địa bàn thị trấn Củng Sơn, cán bộ lão thành cách mạng cùng cán bộ chiến sĩ và nhân dân thị trấn Củng Sơn. Bà Nguyễn Thị Thanh Hương, chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Củng Sơn, thay mặt Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận thị trấn Củng Sơn chúc mừng năm mới đến toàn thể cán bộ, công nhân viên chức và nhân dân thị trấn Củng Sơn, năm mới vạn an, vạn phúc, vạn lộc và vạn thọ, và đồng thời báo cáo kết quả một năm phát triển của thị trấn cũng như mong muốn cán bộ và nhân dân sang năm mới 2017 cùng với các cấp ngành thị trấn đoàn kết chung sức chung lòng xây dựng thị trấn Củng Sơn ngày càng phát triển lớn mạnh, xứng đáng là trung tâm của huyện. Sau lễ chào cờ, cán bộ và nhân dân thị trấn Củng Sơn tham dự lễ chào cờ đầu năm mới đã thưởng thức tiết mục múa lân đón mừng năm mới với kỳ vọng nhiều kết quả tốt đẹp hơn. Cũng trong sáng ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017, tại nhà thờ Bác Hồ, Ủy ban Nhân dân xã Sơn Định đã tổ chức lễ chào cờ đầu năm. Tại buổi lễ, sau khi tổ chức hát quốc ca và mặc niệm, thay mặt Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận xã Sơn Định, đồng chí Trần Minh Tiên, huyện ủy viên, bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã, đọc thư chúc Tết của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, cùng các đại biểu tham dự tiến hành dâng hương, viếng Bác. Đây là hoạt động được tổ chức hàng năm ở xã Sơn Định nhằm bày tỏ lòng thành kính và biết ơn sâu sắc đối với Bác Hồ, vị lãnh tụ vĩ đại của đất nước. Qua đó, kêu gọi toàn đảng, toàn dân, xã Sơn Định quyết tâm giữ vững truyền thống cách mạng, đoàn kết, nêu cao ý chí tự lực tự cường, ra sức khắc phục khó khăn, xây dựng đảng, chính quyền trong sạch vững mạnh, phấn đấu thực hiện đạt và vượt chỉ tiêu, kế hoạch đề ra trong năm 2017. Tại xã Suối Bạc, ông Sô Minh Chiến, huyện ủy viên, bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân xã đã đọc thư chúc Tết của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Sơn Hòa. Toàn văn thư chúc Tết nhằm động viên cán bộ và nhân dân cả tỉnh nói chung, nhân dân huyện Sơn Hòa nói riêng cùng đồng tâm, nỗ lực xây dựng quê hương ngày một giàu mạnh, gia đình hạnh phúc, an khang. Dịp này, Ủy ban Nhân dân xã Suối Bạc đã trao tặng 5 suất quà cho các em học sinh đạt thành tích cao trong học tập và trong các kỳ thi học sinh giỏi cấp huyện của trường Trung học cơ sở xã Suối Bạc, mỗi suất 200.000 đồng, đồng thời phát động phong trào thi đua năm 2017. Sau lễ chào cờ, Đảng ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận xã và cán bộ nhân dân xã Suối Bạc đã tổ chức dâng hương nhà bia tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc tại trụ sở Ủy ban Nhân dân xã và tổ chức gặp mặt cán bộ nhân dân nhân dịp đầu xuân mới 2017. Thưa quý vị và các bạn, khép lại năm 2016, tuy huyện ta gặp không ít khó khăn do diễn biến của thời tiết,
Nắng nóng kéo dài từ những tháng đầu năm và mưa lũ kéo dài ở những tháng cuối năm, giá cả thị trường biến động. Nhưng với sự lãnh đạo, chỉ đạo của tỉnh ủy, thường trực huyện ủy đã có 16 trên 17 tiêu chí hoàn thành kế hoạch, an ninh chính trị giữ vững, đặc biệt là công tác phát triển đảng viên mới đạt và vượt chỉ tiêu kế hoạch giao, góp phần xây dựng đảng ngày càng lớn mạnh. Đồng chí Võ Đức Thơ, Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện sẽ nói rõ hơn về những nét nổi bật trong công tác phát triển và xây dựng đảng trong năm 2016, định hướng năm 2017 do phóng viên Hồng Linh, Hương Quế, Phú Cường thực hiện. Thưa đồng chí, với vai trò là Bí thư huyện ủy, đồng chí đánh giá như thế nào về công tác xây dựng đảng của huyện Sơn Hòa trong năm 2016? Công tác xây dựng đảng của huyện Sơn Hòa năm 2016 thì ngay từ đầu đã xác định năm 2016 là năm đầu tiên thực hiện nghị quyết đại hội đảng 11 nhiệm kỳ 2016-2020. Cho nên xuất phát từ nhiệm vụ quan trọng đó đặt ra thứ nhất là phải củng cố kiện toàn các tổ chức đảng, thứ hai nữa là phải là thực hiện công tác đào tạo bồi dưỡng cán bộ để đáp ứng được cái trình độ theo yêu cầu nhiệm vụ mới. Thì báo cáo là tình hình đến giờ phút này là đội ngũ cán bộ của huyện cơ bản là đạt chuẩn, nhưng mà cần phải nâng lên để đáp ứng yêu cầu của nhiệm vụ. Cho nên là đến giờ phút này thì đội ngũ cán bộ đảm đương được cái công việc theo yêu cầu nhiệm vụ mới. Và cái thứ ba nữa là vấn đề là hết sức quan trọng, chú trọng ở đây nữa là phải là nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ đảng và sinh hoạt chuyên đề. Xuất phát từ yêu cầu là một cái huyện miền núi, nhiều đồng bào dân tộc thiểu số, có nhiều chi bộ buôn làng, cho nên là phải nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ. Nâng cao chất lượng sinh hoạt chi bộ bằng cách là theo quy định 03 thì phân công mỗi đồng chí trưởng phó đầu ngành, cấp ủy của huyện về phụ trách một cái thôn buôn. Theo định kỳ ít nhất là một quý phải về cùng với chi bộ tham gia sinh hoạt một lần. Thứ nhất là để nắm tình hình của chi bộ hai chiều, trên huyện cung cấp thông tin từ huyện xuống chi bộ và ngược lại nắm nghe ngóng thông tin tâm tư tình cảm của cán bộ động viên ở thôn buôn đó về phản ánh lại cho thường trực huyện ủy, ban thường vụ huyện ủy và là lãnh đạo với ban của huyện trên tất cả các lĩnh vực kinh tế, xã hội, an ninh, quốc phòng, công tác xây dựng đảng, xây dựng chính trị. Đó là cái vấn đề hết sức quan tâm. Và đặc biệt vấn đề nữa là cái sinh hoạt chuyên đề. Thì sinh hoạt chuyên đề là lúc đầu là các chi bộ cùng bỡ ngỡ, sau đó là chỉ đạo cho ban thường vụ hoặc là đảng ủy hướng dẫn từng chi bộ kháng đấy sinh hoạt nội dung gì đó. Trên cái cơ sở đó là đến giờ phút này các chi bộ nhìn chung được tổ chức sinh hoạt chi bộ chuyên đề đúng theo thời gian quy định, ít nhất là một quý tổ chức sinh hoạt chi bộ chuyên đề một lần. Thưa đồng chí, vậy định hướng phát triển trong năm 2017 của huyện về công tác xây dựng đảng là gì thưa đồng chí? Năm 2017 phải nói là thứ nhất là phát huy những thành tích đã đạt được của năm 2016, đồng thời khắc phục nhanh nhất những tồn tại thiếu sót của năm 2016 để sớm đạt được cái mục đích yêu cầu đã đề ra. Thì nhiệm vụ 2017 đây là vấn đề cốt lõi của nó, và đầu năm ngay từ những ngày đầu tháng đầu 2017 thì bắt đầu triển khai học tập nghị quyết Trung ương 12 về chỉnh đốn đảng. Hiện giờ báo cáo hiện giờ thì gần như là các địa phương cơ quan đơn vị tổ chức học về nghị quyết 12 Trung ương 12 đã sắp kết thúc, dứt điểm trong vòng tháng 1 theo cái hướng dẫn của ban thường vụ tỉnh ủy. Và tiếp đến là chúng ta là phải là thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị, học tập và làm theo tư tưởng phong cách đạo đức Hồ Chí Minh. Vấn đề này cũng đang triển khai, và để triển khai nó đồng bộ từ ban chấp hành ra là các chi đảng bộ báo cáo ra tình hình là như vậy. Và tiếp theo nữa công tác xây dựng đảng nữa là nâng tầm nó lên thì phải là chú ý đến vấn đề quy hoạch đào tạo cán bộ. Thì theo quy định cứ đầu năm 2 thì phải quy hoạch đội ngũ ban chấp hành 2020-2025. Đến giờ phút này thì công tác quy hoạch
đội ngũ cán bộ 2020-2025 của các địa phương, cơ quan, đơn vị cũng đã hoàn tất và gửi lên ban thường vụ tỉnh ủy để chuẩn bị phê duyệt. Còn một điều đáng chú ý nữa là vấn đề là làm thế nào để cho thực hiện tốt công tác chính trị tư tưởng trong đảng theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4, thì chúng ta đặt nặng là vấn đề là phẩm chất đạo đức của người đảng viên, và đang hướng là thực hiện theo 12 chữ: thân thiện, nghĩa tình, tận tụy, trách nhiệm, kỷ cương kỷ luật. Phải làm tròn nhiệm vụ của người đảng viên, phải là thể hiện cái tính gương mẫu, tính trách nhiệm để làm gương cho cán bộ đảng viên. Đó là cái vấn đề đó. Và cái nữa là phải là nâng cao trình độ lý luận chính trị. Thì nghị quyết Trung ương 12 rất nói năng vấn đề này, phải học tập chính trị để nâng cao trình độ, am hiểu được các cái chủ trương chính sách của đảng nhà nước, đó, làm sao để là vận động nhân dân thực hiện cùng với toàn đảng, toàn quân, toàn dân của huyện thực hiện tốt cái chủ trương chính sách của đảng và nhà nước. Thưa đồng chí, một trong những nét nổi bật của công tác xây dựng đảng của huyện Sơn Hòa là việc triển khai thực hiện kế hoạch 93 của Ban Thường vụ huyện ủy về triển khai xây dựng mô hình cơ quan, đơn vị giúp đỡ thôn buôn đặc biệt khó khăn và cán bộ đảng viên, công chức viên chức giúp đỡ hộ nghèo. Thì về cái vấn đề này đã được huyện ủy triển khai thực hiện như thế nào, thưa đồng chí? Trên cơ sở cái kế hoạch 68 của Ban Thường vụ tỉnh ủy về thực hiện mô hình cơ quan, đơn vị giúp đỡ thôn buôn đặc biệt khó khăn, cán bộ đảng viên giúp đỡ hộ nghèo, thì Ban Thường vụ huyện ủy đã ban hành cái kế hoạch 93. Trên cơ sở kế hoạch 93 đã phân công cho hơn 60 tổ chức, cơ quan, doanh nghiệp để phụ trách các thôn buôn khó khăn. Thì đến giờ phút này thì chúng ta là huy động được cái nguồn để hỗ trợ cho các thôn buôn đặc biệt khó khăn và cái hộ nghèo, thì thu được là gần 4 tỷ 3 tỷ 960 triệu. Thì vấn đề này đảm bảo được vấn đề là các cái vấn đề an sinh xã hội, vấn đề xóa đói giảm nghèo cho tất cả các hộ dân, mà đang tiếp tục làm tốt hơn nữa để làm như thế nào rút ngắn lại các thôn buôn đặc biệt khó khăn là ngày càng ít đi. Thì phấn đấu đến hết nhiệm kỳ này thì giảm xuống còn khoảng cỡ là 15-20 thôn buôn khó khăn. Thì trên cái đà đó thì chúng ta sẽ tiếp tục và vận động các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm, nói chung là huy động mọi nguồn để tập trung vô thực hiện kế hoạch 93 của Ban Thường vụ tỉnh ủy đã đạt kết quả tốt hơn. Với những thành tựu nổi bật trong năm 2016 thì đồng chí nhận định như thế nào về tình hình vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2017 của nhân dân huyện Sơn Hòa, thưa đồng chí? Đón Xuân Đinh Dậu 2017 có những cái là khó khăn. Cái khó khăn ở đây là do là thời tiết mưa kéo dài hơn mấy tháng nay, đến giờ phút này là vụ mía cũng chưa thu hoạch được, cho nên khó khăn vấn đề là chưa thu hoạch mía được, cho nên cái vấn đề sức mua của bà con nhân dân đến Tết thì có giảm. Nhưng mà lãnh đạo của huyện đã làm việc với nhà máy đường KCB sẽ ứng trước tiền cho bà con có trồng mía để có chi tiêu trong dịp Tết. Đó là vấn đề, đó là cái khó, nhưng mà cố gắng làm như thế nào để là toàn dân trong huyện có đón Tết là vui vẻ, tiết kiệm và hết sức làm mạnh. Đó là mục đích của xã đề ra. Thì đến giờ phút này công tác chuẩn bị Tết thì tương đối là cơ bản ổn định. Tất cả các hộ nghèo đều nhận quà của các cấp, của các ngành và đặc biệt là các nhà hảo tâm. Rồi riêng phòng huyện thì cũng là giải quyết cái chế độ chính sách gia đình có công, nói chung các cái diện mà an sinh xã hội. Thì dự định là đến ngày 25 đây thì công tác là tặng quà các gia đình chính sách, các cái gia đối tượng xã hội dứt điểm. Cho nên là đến giờ phút này qua theo dõi nắm tình hình thì cơ bản nhân dân cũng đón Tết rất là khí thế. Vâng, xin cảm ơn đồng chí. Quý vị và các bạn thân mến, chương trình Mừng Xuân Mới, mùng 1 Tết của Đài Truyền thanh Truyền hình Sơn Hòa đến đây xin được phép khép lại. Kính chúc quý vị và các bạn năm mới gia đình đầm ấm, an vui và hạnh phúc. Xin kính chào, tạm biệt.